Video này thì mình sẽ chỉ cái con Lamborghini này thành một chiếc xe bay. Thì bây giờ là mình sẽ đi bỏ bớt những cái phần mà ở phía trong này để chúng ta giảm bớt cái khối lượng, cũng như là chúng ta có cái không gian để gắn thêm một số linh kiện nữa. Đây thì tôi có 4 cái thanh carbon này. Một cái thanh carbon thì chúng ta sẽ gắn vào 4 góc của cái xe này. Động cơ này, 4 cái động cơ này thì chúng ta sẽ gắn vào 4 cái thanh carbon này. Thì bây giờ chúng ta sẽ quẹt cái này ra này, quẹt ra và bỏ cái mạch này thấp xuống dưới, để phía trên này chúng ta sẽ bỏ viên pin. Bây giờ thì chúng ta sẽ ráp cái động cơ này và cái phần điện vào nhé. Ở cái động cơ này thì tôi đã có hàn sẵn cái ESC này, nên bây giờ chúng ta không cần hàn nữa. Bây giờ chúng ta chỉ cần hàn từ cái ESC vào cái bo điều khiển này thôi. Đây là chúng ta đã hàn xong cái phần điện ở đây. Bây giờ chúng ta sẽ lắp lại những cái phần động cơ chuyển động của cái xe như lúc đầu. Nhưng một số cái thì tôi sẽ tháo bỏ bớt cho nó gọn.
Thì để cấp nguồn cho cái xe này á, thì chúng ta sẽ câu từ cái nguồn, từ cái dây sạc cân bằng của cái pin LiPo này. Bởi vì cái xe này nó sử dụng cái nguồn cái điện áp là tương đương với pin hay á, cho nên chúng ta sẽ câu cái nguồn pin hay từ cái này ra. Khi cắm cái này vào thì các bạn chú ý âm dương nha. Đây tôi sẽ cắm này. Đấy. Đúng ra thì các bạn nên mua một cái đầu cắm khớp với cái này thì nó sẽ không bị lỗi, nhưng mà do tôi bây giờ là không có sẵn nên tôi dùng tạm cái này. Tôi sẽ bật nguồn ở trên ra. Ok. Đây. Đó. Cho mình xuống nha. Ok. Đấy. Rồi, phần điện của xe này là ok rồi các bạn nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ cắm nó vào máy tính và chúng ta để setup một số thứ. Chúng ta mở này ra. Bây giờ thì tôi sẽ kết nối nó với máy tính này. Đây chúng ta sẽ vào phần mục motor, chúng ta kiểm tra cái chiều quay nó đúng chưa. Các bạn nhớ nhá, đây cái chiều quay của motor thì nó phải tương ứng với cái chiều quay giống như trên cái hình này mình đang chọn. Đây là 1 là quay chiều thuần mà 2, 3 là quay chiều nghịch đây. Bây giờ mình sẽ kiểm tra nó thử quay đúng chưa. Đây, cái này quay chiều thuần này, đúng rồi này. Cái này quay chiều thuần cũng đúng rồi này. Cái này quay chiều nghịch này, đúng rồi này. Quay chiều nghịch đúng rồi này. Ok nha, bây giờ chúng ta sẽ lắp cái cạnh nó vào. Lắp cạnh nó vào, cạnh thì các bạn chú ý là phải lắp đúng chiều nhé. Cái này quay theo chiều thuần thì chúng ta sẽ lắp cái cạnh thuần này. Đó. Chiều này thì quay theo chiều nghịch thì chúng ta sẽ lắp cái cạnh nghịch này. Bây giờ thì tôi sẽ test thơ qua tí. Sau đó thì chúng tôi sẽ đưa nó ra ngoài cái bãi đất trống, chúng ta sẽ cho nó bay thực tế luôn. Đây, on rồi. Nào. Thế nào. Rồi. Ok. Ok. Thì chúng ta thử test cái. Bây giờ chúng ta sẽ đi test thôi.